Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ một cái món bánh mè giòn nè. Bánh này làm dễ lắm, chỉ với bột mì thôi, kết hợp với mè đen. Bánh ăn cũng tốt mà ngon nữa, dễ làm, không có gì khó hết, không cần phải dùng đến lò nướng. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện món bánh mè giòn ngon cho cả nhà thưởng thức luôn ha. Đầu tiên là mình dùng ở đây 250g bột mì đa dụng là nửa gói á. 150ml sữa tươi thì mình dùng một cái loại sữa tươi hiệu này, Vinamilk, các bạn dùng loại nào cũng được. Kết hợp với bơ thực vật, 2 muỗng canh đường, và đây là 2 muỗng canh mè đen nè, mè sống không cần phải rang. Thêm chút muối, rồi cho 2 muỗng canh đường vào thau, thêm chút muối vô luôn ha. Mè đen này thì mình ăn rất là tốt luôn, tốt cho sức khỏe. 150ml sữa tươi, không đường hay là có đường gì cũng được, do đây là cái bánh ngọt nên là mình dùng luôn cái loại có đường. Khuấy đều lên cho đường của mình nó tan ra. Bánh này cái ngọt cũng ngọt dừa nha, giống như các bạn ăn bánh tráng nướng vậy đó, chứ không phải là nó ngọt gắt đâu. Mình cho chỉ có 2 muỗng canh đường thôi à. Trộn đều xong cái rồi cái mình cho tiếp 250g bột mì đa dụng là khoảng 2 chén lưng á, thì các bạn cứ dùng tỷ lệ là nửa gói bột 250g kết hợp với nửa chén sữa tươi là nó vừa. Sữa tươi hay là nước lọc gì cũng được, mà muốn dùng sữa tươi cho nó ngon. Trộn đều xong, bây giờ các bạn dùng tay mình bóp bột nha, mình nhồi cho nó quyện thành khối, đừng có sợ nó bị khô, cứ nhồi đi chút đường nó tan ra, nó còn ẩm bột nữa đó. Bột mì thì cứ tỷ lệ là 1 bột và hơn 1/2 nước một chút là nó vừa. Rồi bây giờ các bạn thấy nó tụ, nó quyện thành một cục rồi nè. Sẽ cho tiếp muỗng cà phê vung bơ thực vật. Bơ này thì cho vào trong bánh nó thơm bánh và nó cũng ngon nữa, các bạn dùng bơ lạc cũng được nha. Rồi bây giờ mình cũng nhồi, mình gập bột lại chút xíu để cho bơ nó quyện đều. Có bơ vô thì bột sẽ không có bị dính tay, nó bóng và nó ẩm lắm. Cho nó quyện thành cục, rồi cái mình để khoảng 10 phút đi ha. Sau 10 phút thì mình hãy lấy ra, chứ các bạn làm mà mình lấy ra làm liền nó chưa kịp nở thì bánh nó cũng không ngon. Để 10 phút cho các sợi protein nó trong bột nó giãn nở ra thì bột của mình nó mịn. Mình nhồi sơ lại chút xíu, nhồi khoảng chừng 3 phút là được, để cho cái lớp da bột nó mịn đó. Bột này có bơ nên các bạn làm nó dễ lắm, nó bóng nó mềm ẩm tay lắm. Có sữa tươi nữa, bột nó không có quá khô đâu, nó sẽ hơi vừa vừa vậy nè. Nhưng mà mình làm vậy là mình cán ra nó vừa, còn các bạn làm ẩm quá là nó dễ bị nhão. Cán ra thì nhớ phủ thêm bột khô, cũng là bột mì luôn ha. Món bánh từ bột mì nhưng mà mình thấy ăn ngon. Cán cho nó thật là mỏng luôn. Lúc này thì nó hơi nặng tay chút, các bạn cứ cán từ từ, nó sẽ dẻo và nó mềm mịn nè. Cái bánh này bột càng mỏng là nó càng giòn ngon. Còn mà các bạn làm phần bột mà nó hơi dày là nó không được giòn nha, nó hơi cứng. Rồi bây giờ mình sẽ cắt ra, chiên theo cái kiểu bánh hình vuông đi cho nó dễ. Cắt ra cái bản vừa vừa thôi. Chút nữa mình còn cán lại thêm một lần nữa, nó còn căng cái miếng bột ra. Rồi mình cắt lại vuông vuông ha. Ở trong kênh mình có bán thêm các dụng cụ nhà bếp và bán liên kết với Shopee. Mời các bạn bấm vào đường link trong phần mô tả video nha, chuyển sang trang Shopee mua các sản phẩm ủng hộ mình nha. Mình cắt ra hết rồi, chút nữa mình cán lại thêm một lần nữa. Những cái miếng bột này các bạn có thể cán thêm cho nó càng mỏng càng ngon, hoặc là mình cứ để yên vậy mình chiên cũng được. Nếu mà cái bước ban đầu các bạn cán mỏng rồi thì mình cắt xong ra, nhớ phủ thêm bột khô ha, không thôi nó bị dính á. Đây mình cán cho nó mỏng mỏng vậy nè, chiên lên nó giòn rụm luôn. Rồi bây giờ mình sẽ lấy bánh đi chiên, chiên ở mức lửa thấp thôi. Dầu phải nóng sôi thì các bạn hãy thả bánh vô ha. Mình chiên ở mức lửa trung bình cho bánh của mình nó vàng từ từ thì cái độ giòn nó mới nhiều.
Còn các bạn chiên lửa áp quá, nó chưa kịp chín thì nó không giòn nhiều đâu. Cứ để vậy nè. Bột mì thì chiên nó hơi lâu, tại vì bánh của mình làm cũng không có ngọt nhiều, nên là các bạn cứ chiên từ từ cho nó vàng đều rồi cái mình trở bề nó à. Hoặc là nếu mà không thích chiên thì các bạn nướng cũng được nha. Cho vào trong lò nướng, mình nướng 180 độ C khoảng 15 phút là bánh nó cũng vàng ngon luôn. Chiên thì nó nhanh hơn, vài phút là nó vàng rồi. Nhưng mà khi mà các bạn ngán dầu mỡ thì có thể nướng cho nó vàng chút. Lúc này nó nở ra nè. Các bạn thấy bắt đầu nó vàng một mặt rồi. Mình trở bề mình chiên thêm chút xíu nữa ha. Rồi nó cứng đó, các bạn gấp vô nó cứng tay là biết cảm nhận cái độ giòn rồi đó. Nó dậy cái mùi thơm quá chừng nè, mùi bơ á. Vớt lên nha. Rồi cái mình chiên tiếp. Cái bánh này mình để cho nó vàng nhiều thì nó giòn nhiều. Chiên xong rồi á, để cho thật là ráo dầu, các bạn hãy đổ qua bên cái dĩa hoặc là cho vào cái miếng giấy thấm dầu đó, thì nó rút hết cái lượng dầu thừa ở trong bánh, ăn nó không có bị ngán, và các bạn để vài ngày nó vẫn giòn rụm luôn đó, ngon lắm. Cầm lên á giống y như là cái bánh tráng mè mà các bạn nướng vậy đó, hấp dẫn quá chừng. Ở đây là mình dùng sữa tươi, ngoài sữa tươi các bạn dùng nước cốt dừa cũng ngon nữa nha. Nước cốt dừa hay là sữa tươi gì cái bánh này cũng hấp dẫn hết đó. Chỉ với bột mì thôi, không có cần dùng trứng, tại vì cũng có một số bạn không có dùng được trứng, cho nên là mình chia sẻ công thức bánh này không có cần trứng luôn. Giòn rụm mà, quá trời giòn luôn, miếng nào cũng giòn rụp rụp. Chiên sẵn vậy nè, các bạn để nguội rồi cái mình cho vào trong cái bọc bột kính hoặc là cho vào cái hộp gì đó, cái mình đậy nắp kính lại, mình ăn được khoảng 3 đến 5 ngày luôn ha. Tại vì mình dùng sữa tươi nên là để cũng lâu lắm, còn để vào ngăn mát tủ lạnh thì các bạn để được 1 tuần á. Ăn thì mình chỉ cần lấy ra ăn thôi à, nó vẫn giòn thơm. Còn nếu làm nước cốt dừa thì ăn tối đa là 3 ngày thôi, để lâu quá thì sợ nó hôi cái mùi dầu dừa. Ngon lắm các bạn, ngọt ngọt mặn mặn, và đặc biệt đó là nó thơm cái mùi mè đen, giòn rụm mà. Ngon nhất chính là cái mùi mè đen và cái mùi bơ á, nó thơm than thỏm. Và bây giờ thì mình cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình nha. Nếu chưa đăng ký kênh thì vui lòng đăng ký kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 ủng hộ mình. Và mua thêm các sản phẩm thì mời các bạn bấm vào ảnh kênh Alo Trà Vinh, lựa chọn ở trong cửa hàng nha. Mua thêm sản phẩm ủng hộ mình. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.